Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Cà Rốt và Thỏ. Và ngày hôm nay mình sẽ mang tới cho các bạn một review khá là mới lạ trên kênh của mình. Đấy là review một cuốn sách non-fiction có tên là Tôi, Tương lai và Thế giới của cô Nguyễn Phi Vân. Và lý do mà mình chọn đọc cái cuốn sách này đấy là khi mà mình đọc qua nội dung thì mình thấy cuốn sách này có vẻ thú vị đấy. Bởi vì nó nói về thời đại 4.0 là một tương lai của toàn nhân loại. Và mình nghĩ là tại sao không cơ chứ. Một người dày kinh nghiệm như cô Nguyễn Phi Vân hẳn là biết rất là nhiều điều về vấn đề này. Và chúng ta nên tham khảo ý kiến của cô Nguyễn Phi Vân xem cô nói gì về thời đại 4.0, thời đại kỹ thuật số, thời đại mà con người có thể sẽ bị thay thế bởi máy móc. Và trong video ngày hôm nay thì các bạn sẽ phải ngồi nhìn bìa cuốn sách này mất rồi. Thật ra mình nảy ra ý tưởng làm điều này bởi vì trong cuốn sách cô có đề cập rất là nhiều đến công nghệ, máy móc. Và mình muốn đi ngược lại, mình muốn ngồi vẽ lại cái bìa này. Mình thì không phải là một đứa họa sĩ, nhưng mà mình muốn thử vẽ lại cái bìa này vì thứ nhất mình không được sở hữu cuốn sách này trong tay và mình phải đọc qua Waka. Nhưng mà ngược lại cũng là vì cô Phi Vân có nói rằng chúng ta đang sống trong một thời đại mà máy móc thay đổi tất cả mọi thứ và cũng như là thay thế vị trí của con người. Thì lẽ ra những bìa sách như vậy sẽ được vẽ bằng máy. Các bạn có thể nhìn bìa gốc của cuốn sách ở ngay đây và các bạn thấy được rằng là mình có vẽ đến mấy đi chăng nữa thì chắc chắn là sẽ không được giống cái bìa gốc rồi. Nhưng mà bài tập ngày hôm nay mình chỉ muốn vừa vẽ vừa review cho các bạn để các bạn biết là đúng là thế giới đang xoay chuyển và đang trở thành 4.0. Nhưng mà không có nghĩa là những giá trị cốt lõi, những giá trị truyền thống, những thứ như vẽ bằng tay, gửi thư tay, chụp ảnh in ra, đóng khung hay là nghe nhạc bằng đĩa, những thứ như vậy nó chưa phải là đã chết. Và đấy là lý do tại sao mà mình nảy ra ý tưởng vừa vẽ vừa review cho các bạn. Ok, vậy thì chúng ta sẽ bước ngay vào review cuốn sách Tôi, Tương lai và Thế giới của cô Nguyễn Phi Vân, được xuất bản bởi Saigon Books. Điều mà mình muốn nói nhất về cuốn sách này đó chính là chủ đề rất là thức thời. Và đối với những bạn trẻ mà đang tìm hiểu cái vấn đề tương lai cũng như là việc làm thì mình nghĩ là cuốn sách này các bạn có thể đọc để tham khảo. Những thông tin mà cô Phi Vân đưa vào thì rất là hợp lý. Có những thứ mà cô Phi Vân nhặt nhạnh từ các nguồn khác nhau, tuy nhiên thì cô có dịch lại và cô có chú thích rõ ràng. Và mình thấy là có rất là nhiều điểm tin quan trọng, ví dụ như là những kỹ năng mà bạn cần có hay là những cách mà bạn có thể thực hiện để mà đạt được mục tiêu. Những điều như vậy thì nếu như bạn chưa từng nghe tới, nếu như bạn chưa có một đầu sách phù hợp để tìm hiểu về những thông tin như vậy thì sách của cô Phi Vân sẽ là một tổng hợp kiến thức cực kỳ lớn. Và bên cạnh đó thì cô Phi Vân viết với một cái lối viết không khác gì văn nói cả. Tức là cô dường như đang ngồi cạnh bạn và đang nói chuyện với bạn. Và bằng cách ấy thì những thông tin mà cô đưa ra mặc dù nhiều thật đấy, mặc dù khá là dối đấy, nhưng mà cũng dễ tiếp thu nữa. Mình cũng thích cách mà cô Phi Vân đưa những câu chuyện mà cô đã trải qua hoặc là cô nghe người khác kể lại vào để minh chứng cho một số điểm mấu chốt mà cô muốn nói. Thì điều này khiến cho cuốn sách đỡ khô khan hơn một chút và khiến cho mình muốn đọc hơn. Thật sự là nhiều khi mình cũng đã muốn bỏ dở sách lắm rồi vì những mẩu chuyện nho nhỏ đấy mà mình đã được giữ lại và mình đã thật sự muốn tiếp tục đọc cuốn sách. Như mình đã nói thì cuốn sách này nói về thời đại 4.0 và những phát minh tiên tiến, rồi những cái mà con người cần phải làm để mà chạy theo thời đại, nếu không thì sẽ bị bỏ lại. Cô Phi Vân đã nhấn rất là mạnh vào vấn đề này. Theo cô thì nếu như chúng ta không thay đổi, nếu như chúng ta tiếp tục dậm chân tại chỗ thì chúng ta sẽ bị thế giới bỏ lại. Và những người mà họ thức thời, họ biết chạy theo tương lai thì họ sẽ có chỗ đứng trong xã hội. Và đấy chính là điểm mấu chốt mà cô Phi Vân muốn chỉ ra trong cuốn sách này. Cô đưa cho chúng ta những lời gợi ý, những chỉ dẫn làm thế nào để chạy theo thời đại, làm thế nào để trở thành một công dân toàn cầu, làm thế nào để mà tìm được vị trí của mình trong xã hội. Mình suy nghĩ là đúng, chúng ta nên thay đổi, chạy theo thế giới một chút, phải biết cái nọ cái kia, phải biết những thứ mới mẻ, phải hiểu là chúng ta có thể làm gì, khả năng của chúng ta đến đâu.
Những điều đấy có lẽ là ai cũng nên biết cả, bởi vì nó có ích cho cuộc sống. Nhưng ngược lại, mình không nghĩ là bạn bắt buộc phải chạy đua theo cái cuộc đua đấy. Mình nghĩ là bạn có thể được quyền chọn cách sống cho riêng mình. Bạn có thể là một người truyền thống một chút giống như mình này. Mình vẫn đang ngồi đây vẽ cho các bạn xem. Nghe thì có vẻ chẳng liên quan gì đến việc thay đổi để mà chạy theo 4.0 cả. Nhưng ý mình là trong công việc, trong đời sống cũng y như vậy. Nếu như mà bạn chạy theo công nghệ, bạn chạy theo máy móc tốt thôi, nhưng mà ngược lại bạn vẫn có thể làm những công việc vô cùng truyền thống, ví dụ như làm giáo viên này, làm bác sĩ này. Những thứ như vậy thì đúng là máy móc có thể thay thế được, nhưng mà người ta vẫn sẽ cần con người hơn chứ. Tức là theo mình nghĩ thì cô Phi Vân đã chỉ ra được một mặt rất tốt của vấn đề. Đấy là mình nên biết những kiến thức mới mẻ. Nhưng ngược lại thì mình không đồng ý với cô Phi Vân rằng chúng ta bắt buộc phải làm như vậy. Và mình thì không dám chỉ trích cô Phi Vân, bởi vì mình biết cô Phi Vân là một người cực kỳ có học thức. Đấy, một lần nữa cho các bạn tự định đoạt thôi. Mình muốn nói thêm một chút nữa về vấn đề trình bày cuốn sách này. Mình đã nói là về mặt thông tin thì có rất là nhiều thông tin bổ ích và cũng có khá nguồn tham khảo. Tuy nhiên ý, thì vấn đề mà mình gặp phải đó chính là các chương sách dường như không ăn nhập với nhau một chút nào cả. Mỗi một chương vô cùng ngắn ngủi, và khi chuyển sang chương khác, mình có cảm giác như đang đọc hẳn một cuốn sách khác vậy. Bởi vì các chương cô viết không liền mạch cho lắm. Ý tưởng của các chương không có liên quan tới nhau cho lắm. Mỗi chương là một vấn đề hoàn toàn khác. Và nếu là một người đọc khó tính như mình chẳng hạn thì đọc sẽ rất là khó chịu. Mình đã mất rất là nhiều công để đọc hết cuốn sách này. Vì thế nên trải nghiệm của mình với một cương vị là một người đọc hơi khó tính một tí thì mình thấy cuốn sách này trình bày chưa quá thuyết phục. Mình thì không biết gì về cô Nguyễn Phi Vân từ trước khi đọc cuốn sách này, vì thế nên mình không có một kỳ vọng nào cả. Nhưng mà ngược lại thì mình cũng đọc một số review và mình đã suy nghĩ là tại sao anh Vui Lên lại không thích cuốn sách này vậy? Mình cũng không hẳn là thích cuốn sách này đâu, thế nhưng mình cũng vẫn thấy những điểm khá là sáng của cuốn sách. Mình nghĩ là nếu như cô Phi Vân và ban biên tập làm việc lại một chút, trình bày lại cuốn sách này một chút và lọc đi một số những ý mà mình thấy là cũng chưa cần thiết cho lắm, thì mình nghĩ là đây cũng là một cuốn sách khá là mạnh mẽ. Chung quy lại thì bản thân mình chỉ đánh giá cuốn sách này 3/5 sao thôi. Đọc không phải quá xuất sắc và thông tin thì mình cũng đã biết được khá rồi. Nhưng mà một lần nữa, nếu mà các bạn chưa biết một tí nào thông tin thời đại kỹ thuật số thì cuốn sách này có thể sẽ khiến cho các bạn phải ngạc nhiên. Nhưng mà đấy, tùy người cảm nhận thôi. Sách nó cũng chọn người, và sách cũng cần phải có thiên thời địa lợi nhân hòa. Vì thế nên là đối với mình, đây không phải là một cuốn sách mà mình sẽ giới thiệu với tất cả mọi người. Và đây cũng không phải là một cuốn sách mà mình cho là xuất sắc. Tuy nhiên ấy, thì mình tin chắc là sẽ có những bạn rất hợp với cuốn sách này. Và mình cũng biết rằng là cuốn sách này được rất là nhiều bạn ưa chuộng. Vì thế nên là nếu như các bạn muốn thử đọc cuốn sách này, hoàn toàn có thể mua ở Saigon Books. Thì mình sẽ để link mua sách ở bên dưới. Và ngược lại, nếu mà các bạn không thật sự muốn đọc cuốn sách này lắm thì cũng hy vọng là các bạn chia sẻ video này để cuốn sách với một nội dung khá là thú vị sẽ đến được với nhiều người hơn. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem đến đây, và mình biết là bức tranh của mình không đẹp đẽ gì cả. Nhưng mà mình hy vọng là mọi người thích ý tưởng video này, và mỗi một video mình cũng sẽ cố gắng cho một chút não vào để tạo một cái video thú vị hơn là việc các bạn phải nhìn thấy cái mặt của mình mỗi ngày. Vì thế nên nếu mà các bạn thích kiểu video như thế này, kiểu video sáng tạo hơn một chút, thì hãy comment cho mình biết để mình vắt não ra nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người vào các video review sách lần sau.